con tha như nó lấy vậy má. Con tha con này. Không định không đâu bay à mấy ta. Quay mai mà viên lên là trong mà con lên không á. Cái trồ sót anh muốn thích đó, cái trồ lại đẹp. Đây là nó. Con này không lên. Lên luôn ta đâu. Cá mới đó nó đẹp thế không? Đây màu cho nó. Bác lên đây luôn đi. Cái trồ sót anh muốn thích đó, cái trồ lại đẹp. Đây là nó. Con này chết rồi. Đây là con ham luôn đây con. Đây là con ham luôn đây này này. Ngay bên dương vậy anh nhớ hả? Alo, đang của anh. Con má con đang hỏi. Cái số linh tinh con. Bông ở bên tầm lưỡi nha bông. Ở bên tầm lưỡi nha. Đang ngon chưa? Con ở tầm lưỡi cha. Bông mở ra nữa. Con bạn đi đi. Con đi giật. Con đi giật. Đi tới mình lấy cơ. Mở cho hót ra cái đã mà mày ơi cái trắng không? Hót đi anh không bay luôn này. Anh đi tao đánh tôm mà. Ê, cho thì cả hai đứa đây chắc chắn việc thì ngon này. Còn bên này tôi thôi như đây kìa. Bông chắc là chọn hai đúng không? Cái thang mà thầm chi khỏi cái thang mình mai ăn có bơi nào lứa nó ai đi mua lại cái lứa Đi mau ban hai mình có viên mình lấy tôi là xong. Tôi nó còn lên đây. bên nãy kho mau bay con kia ấy.
như vậy con cái vay dung với ở đây cây váy gặp bây giờ con nói cây váy to này không dịch không đâu vay ở mấy ta vay đi lên là trong ba con lên vô mà con đi con bay con buôn con hay là con hay vô nhà tay mà tôi đã có ăn con lên chứ viên này tay mà vô dùng ai bị dung mấy dùng này bên ai bị dung chặt ca bị dùng hay mà thay dùng ơi với dùng thành ra biết tao cho biết dùng đi cầm mấy buôn con hay riêng à riêng à riêng hay cũng bắt chuột dùng hai bữa sao phải bữa là phải mà mua con là phơi luôn dân này mua con lóng mình dân này tôi nó mà tao coi đi dân dùng ấp bay thôi nè vô mà bên bạn vô nó tôi nó lần nào rồi tao vô đây đi dùng đi mấy dùng ấp bay thôi nè cho nó bay ở bay chở nó nha mà to bay rồi dân nó phụ để chặt tí để chặt ngon con kìa cái kẹt không cao con lóng nó tao tới đổi nó mới cũng ngay rồi qua không bóng ấy chúng ta mới đó nó đẹp thế thôi hoặc là trên chơi hướng xe đây chơi màu chẳng á nói tin cô đại cô tiếp bằng cô ta lỡ thì hả bây giờ ta chia đâu kia má mày vậy á bắt lên đây luôn những mấy bay lên tao đã kèm lên chết luôn này coi cái mà chăn này luôn nè chuột này con dây ra không xong à lấy tôi mà bé em hai thèm con không buồn cái trang phê mình lên trong với vậy không ai lên bằng anh ra bằng anh trang phê mình lên trong vớiเอาคนแซมตั้งแต่ก็ยังรับได้เดินทางอยู่แถวไปเยอะมาก